Xin chào các bạn. Thì bài lab kế tiếp là liên quan tới cloud của Amazon. Thì mình sẽ giới thiệu các bạn cái phase thứ ba ha, liên quan tới container. Thì bài lab này chúng ta sẽ tìm hiểu về các dịch vụ liên quan tới container ở trên Amazon ha, ở trên AWS. Đó là dịch vụ ECS, ECR ha. Thì mình có thể hiểu là ECR là giống như là một cái Docker Hub, là nơi mình sẽ chứa cái file image ha, mình đã build. Thay vì mình push lên cái Docker Hub thì mình sẽ đẩy lên ECR ha. Rồi ngoài công cụ ECR thì có ECS ha. ECS là nó giống như một cái dịch vụ để quản lý các cái Docker container. Ví dụ như mình có một cái Docker image mình chứa ở trong cái ECR này. Sau đó mình tạo một cái dịch vụ trên đây thì nó sẽ build ra cái container dựa trên cái image ở trên này ha. Nó sẽ build cái image ở trên đây và nó sẽ tự tạo ra cái server chạy cái con container đó ha. Thì nếu mà các bạn đã theo dõi cái bài K8S của mình ở trên cái series mà on-prem thì có thể hiểu cái ECS này nè, nó cũng giống như K8S ha. Đó, nó cũng giống dịch vụ K8S, nó cũng hỗ trợ cái replica. Ví dụ như mình muốn tạo một cái service có replica là bằng 2 thì nó sẽ tạo ra hai cái pod chứa hai cái container ha. Thì ở trên ECS này nó sẽ định nghĩa khác một chút. Ví dụ như ở trên K8S thì nó định nghĩa là pod ha, deployment này nọ. Thì trên ECS này nó sẽ định nghĩa là task ha, define. Đó, mình sẽ định nghĩa một cái task ra, thì cái task đó là giống như cái bot gì đó. Và mình sẽ tạo ra cái service để dựa trên cái task đó để nó tạo ra cái container đó. Rồi nó đơn giản vậy thôi. Thì nó chỉ khác là ở trên cloud thì nó có sẵn cái dịch vụ quản lý đó. Mình không cần phải cất công mình cài các controller và các worker node ha, vì mình không cần chuyện đó. Rồi tiếp theo là một cái dịch vụ của Amazon liên quan tới serverless, đó là Fargate ha. Đó. Thì thay vì mình sẽ tạo một cái máy EC2, EC2 đó thì mình phải quản lý, mình quản lý cái CPU, RAM này nọ, mấy các bản quá lỗi. Thì với Fargate này nó giống như là serverless, nó sẽ tự động quản lý cho chúng ta tất cả các đó. Thì tất nhiên là cái giá chi phí nó sẽ cao hơn. Rồi ALB là Application Load Balancer, là cái là mình đã học ở cái bài lab trước. Thì cái kiến trúc bài lab hôm nay mình sẽ làm đại khái là mình sẽ build một cái custom image ở trên cái máy laptop của DevOps ha. Sau đó mình sẽ push cái Docker image đó lên trên cái ECR đó. Rồi sau đó mình sẽ vô cái dịch vụ ECS này, mình sẽ tạo cái cluster, rồi mình tạo một cái service, mình định nghĩa một cái task đó, để nó sẽ tự động tạo ra một cái máy server đó, có sẵn cái Docker engine, và nó sẽ tạo thành một cái container. Rồi sau đó mình sẽ tạo cho nó một cái, ví dụ như tạo một cái replica là bằng 2. Rồi sau đó mình sẽ tạo một cái load balancer để nó đẩy traffic vô hai cái container đó ha. Đại khái nó ná cái K8S, nhưng mà ECS thì nó sẽ nhỏ hơn, nó giống như bản live, thì nó có thể hiểu là giống như một bản K3S ha. Đó, đại khái vậy. Rồi ok, mình bắt đầu làm lab này ha. Sau khi làm lab các bạn sẽ hiểu sâu hơn. Ok. Rồi. Rồi ở đây mình sẽ có các thành phần là Docker, là ở trên cái máy laptop của mình. Mình sẽ cài Docker ha. Rồi mình sẽ build cái image trên đó. Rồi ECR là một cái nơi mình chứa, nó giống Docker Hub ha, nó sẽ chứa image. ECS là một cái dịch vụ của container. Fargate là giống như một cái serverless để chạy container đó. Thì nó đã có sẵn các engine của Docker, mình không cần phải cài tay. Rồi
task define là giống như hồi nãy mình có nói là nếu mà so với lại K8S thì nó là cái bot ha, cái deployment đó. ECS service là giống như deployment đó, cái task thì là giống như bot, còn ECS service là giống như cái result mà deployment ở trên K8S. Rồi ALB là một cái load balancer, rồi security group là firewall ha, mình định nghĩa cái luồng đi đó, ví dụ cho phép từ cái ALB này đi vô cái dịch vụ của cái ECS ha đó. Rồi nếu mà mình map qua một cái concept với lại K3S thì mình có hiểu là ECS là một cluster đó, task là mình define cái bot space định nghĩa cái ví dụ cái boss đó là nó chạy cái máy cần bao nhiêu RAM, bao nhiêu CPU đó. Rồi còn service đó giống như là deployment service ha. Rồi ALB Fargate là cái serverless đó, là nó chứa, nó giống như là cái worker node ha. Ok rồi, tại sao mình không sử dụng EC2 mà mình sử dụng Fargate cùng với ECS ha? Nó có những cái ưu điểm và nhược điểm đó. Ví dụ nếu mình kết hợp ECS với lại EC2 đó, thì cái phần mà server đó, cái phần mà để chạy cái container trên đó thì mình phải tự quản lý cái OS, quản lý cái scaling, quản lý cái disk đó. Còn nếu mình sử dụng các Fargate là nó giống như serverless, là coi như là Amazon nó hỗ trợ mình quản lý hết tất cả các cái thứ đó ha. Đó thì tất nhiên chi phí nó sẽ cao hơn đó. Đây là so sánh giữa hai cái ha. Rồi đó, ở đây mình có nói thêm, rồi mấy bạn có thể đọc cái này thêm ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ bước vô cái bài làm lab của mình ha. Rồi đây là cái máy Ubuntu của bạn DevOps đi, mình ví dụ vậy ha. Đó, mình sẽ lấy cái máy này đó. Thì cái máy này đầu tiên mình cần phải có cái Docker trên đó. Rồi mình sẽ download cái Docker ha. Đó, ví dụ mình muốn biết là máy có Docker chưa, mình thử mình chạy cái lệnh Docker ha, Docker BS đó. Rồi nó báo là chưa có Docker thì nó sẽ nói mình, hướng dẫn mình là sử dụng câu lệnh để install ha. Thì trước khi đó mình phải trước khi mình chạy câu lệnh này ha, rồi mình sẽ cần update trước, sẽ chạy câu lệnh này trước ha, để nó cập nhật cái. Rồi ok, mình sẽ chạy này, yes luôn. Rồi nó đã cài xong Docker ha. Rồi mình chạy lại thử lệnh Docker BS coi, nếu mà chạy được thì là thành công ha. Đó ok, vậy là đã có Docker rồi. Rồi mình tiến hành mình sẽ build một cái custom image đó. Có chứa một cái web server chạy Node ha, chạy Node.js đó. Thì Node.js thì nó sẽ yêu cầu có hai cái file ha, một cái file chứa dependency và một cái file phải chạy ha. Đó. Đầu tiên mình sẽ tạo một cái folder và mình sẽ cd vô cái folder đó ha. Ví dụ mình tạo cái folder là ECS demo. Rồi mình sẽ tạo cái file bucket.json này ha. Rồi mình sẽ ghi nó. Rồi mình sẽ copy này, mình vào ChatGPT ha, và quán lại cho mình. Ok, copy rồi mình dán vô ha, mình lưu lại. Rồi mình đã có một file. Rồi ở đây mình sẽ tạo thêm một cái file là app.js nha, để nó trùng tên với cái file mình khai báo trong main này nè. Ví dụ trong main mình khai báo tên gì thì mình phải tạo thêm một cái file có cùng đó ha. Rồi cái này là cái gói cần phải cài thêm để phục vụ cho cái dự án này ha.
Rồi, mình sẽ tạo thêm cái app.js. Vì rồi mình sẽ copy cái này ha, cũng nhờ ChatGPT. Rồi ok, rồi web server này đang chạy bot 3000 ha. Đó. Khi mà mình gọi cái web server này đó, thì nó sẽ in ra cái màn hình cái dòng chữ hello ha, from ECS Baguette đó, và nó sẽ lắng nghe trên bot 3000. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ build một cái custom image ha, thông qua một cái docker file. Rồi mình sẽ tạo cái docker file ha. Rồi mình sẽ nhờ ChatGPT luôn để nó diễn cái này cho mình ha. Đó, cái này nó sẽ dựa trên cái image NumPy ha. Đó, và nó sẽ đứng vô cái thư mục sử dụng là thư mục set app ở trong container. Đó, nó sẽ copy cái file bucket ha. Đó, file JSON nó copy vô thư mục app này nè, rồi nó sẽ bắt đầu nó build cái thư viện ha, rồi nó copy tất cả vô, rồi nó sử dụng bot 3000. Đó, rồi nó sẽ chạy câu lệnh này ha. Đại khái là như vậy, đó là nội dung của docker file của mình. Đó. Copy. Rồi mình đã cài docker rồi. Bây giờ mình sẽ build cái image ha, thông qua câu lệnh này ha. Lưu ý là có dấu chấm này ha, dấu chấm này để nó lấy cái docker file. Đó, nó gọi docker file ra. Đó, bây giờ nó sẽ kéo cái file NumPy về ha, thầy chưa có, sẽ kéo về. Rồi sau đó nó sẽ build ra một cái container có cái tên là ECS ha, gạch demo. Đó. Rồi mình chọn lệnh docker image, mình sẽ thấy nó có hai image. Đây là cái image mà nó build về hồi nãy nè, sau đó nó sẽ tạo ra cái image mới có cái tên là demo này ha. Đó. Đó, hiện tại là nó chỉ tạo ra image thôi, nó chưa có tạo ra cái container nào cả ha. Bây giờ mình sẽ tạo cái container bằng câu lệnh docker run, sau đó mình sẽ test thử coi là nó cái web server nó có chạy không ha, trước khi mình đẩy lên trên Amazon. Rồi mình sẽ tạo ra container bằng câu lệnh này ha. Đó, mình sẽ container nó sẽ chạy background luôn. Đây, copy. Rồi docker bs. Rồi mình đã thấy cái container mình đã được tạo ra và đã được start ha, 2 giây. Đó, rồi bây giờ mình sử dụng maker nó bot 3000. Rồi, mình sẽ coi nó có in ra cái thông báo không ha. Đó, nó đã in ra đúng nội dung mình đã cấu hình trong cái file app ha. Đó, rồi như vậy là cái web server mình đã thành công. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái repo ở trên Amazon để mình đẩy, mình merge cái image lên trên đó ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ login vô cái Amazon của mình bằng user thường ha, chứ không phải root giống như bài lập trước mình đã có hướng dẫn rồi. Rồi mình sẽ tạo một cái repo thông qua cái dịch vụ ECR ha, là Amazon Elastic Container Registry. Rồi mình có thể search là ECR. Rồi đây mình đã login sẵn ha. Rồi các bạn chọn đúng cái khu vực của mình nhưng mà lab trước mình đã làm ha. Rồi ECR, rồi mình đi ở sạch đây, rồi mình bấm vô nó. Rồi mình sẽ create. Ok, rồi mình sẽ create, mình sẽ đặt tên này ha. Rồi ok chưa. Rồi create. Rồi mặc định nó sẽ create vô trong cái private registry ha.
Rồi, đúng yêu cầu mình ở trong private ha. Rồi, bây giờ mình cần phải cài cái Amazon Command Line ở trên cái máy này ha, để mình sử dụng câu lệnh Command Line để mình có thể đẩy cái image lên ha. Đó. Rồi, mình sẽ tiến hành mình cài cái Amazon Command Line ha. Rồi, lưu ý các bạn là cái lần trước là các bạn đã lưu lại cái access key và secret key của cái user Amazon rồi ha. Bây giờ mình sẽ cấu hình cái configure cho cái đó. Đó, mình sẽ chạy câu lệnh này ha. Rồi, ok. Rồi, cái chỗ này mình sẽ bước này mình sẽ cho qua ha. Các bạn sẽ làm theo hướng dẫn, tại cái này mình không thể để lộ ra được ha. Rồi, mình đã tiến hành cấu hình ban đầu xong cho cái command line này ha. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ kiểm tra xem cái repo hồi nãy mình tạo ra nó có xuất hiện không nha, để biết chính xác là mình đang ở đúng cái region. Đó. Nếu mà khác region thì khi mình show ra mình sẽ không thấy. Đó. Đó. Ví dụ cái region mình đang tạo cái repo đang ở Asia Pacific ha. Đó. Sau S1 đó thì khi mình command line mình phải chọn đúng ha. Đó, mình phải chọn đúng cái của mình. Đó. Ví dụ khi mình configure đã set cái region là đúng ha. Đó, mình sẽ set đúng. Đó. Thì khi mình sử dụng lệnh để mình show cái repo ra thì mình phải thấy được cái repo. Nếu mà mình show ra mình không thấy repo, có nghĩa là mình đang đứng sai cái region, thì lúc đó mình phải chuyển cái region ha. Đó, ví dụ đây là lệnh để mình chuyển region, nếu như mình ở sai ha. Đó, mình sẽ dùng lệnh này là mình sẽ thay đổi cái region theo đúng ha. Đó. Thì lúc đó mình show mới thấy. Rồi, ở đây mình show đã thấy rồi thì ok, đã đúng. Mình sẽ đi tiếp ha. Bước thứ 6. Rồi, bước thứ 6 là mình phải tắt cái image cho nó đúng với lại cái format ở trên cái repo của Amazon ha. Đó là mình dựa vô cái URI này. Đó. Nó dựa vô cái URI này ha, để mình tắt cái image cho đúng. Đó. Đó. Đây, URI. Đó. Nó cho tới chữ ACS demo đó. Nó cái URI đây ha, tới đây. Rồi mình thêm cái version phía sau. Ví dụ version của mình là latest, đúng không? Mình sẽ thêm cái latest vô. Đó. Rồi mình sẽ sử dụng câu lệnh docker tắt ha. Đó. Bây giờ là docker image nè. Đó, mình sẽ cần sửa lại cái này thành cái này 2 chấm latest ha, bằng câu lệnh docker tắt. Ok chưa? Rồi bây giờ mình sẽ copy cái này. Rồi bạn cắt ra. Rồi mình copy cái URI của này ha. Đây, rồi mình dán vô và mình 2 chấm latest. Đó. Đó. Ok ha. Rồi enter. Bây giờ mình sử dụng docker image. Mình kiểm tra lại, lúc này mình thấy đã có một cái tag xuất hiện đây, đúng format. Rồi lúc này mình có thể đẩy lên ha, đẩy lên trên cái Amazon repo của mình. Rồi trước khi đẩy lên thì mình phải chạy câu lệnh login ha. Đó. Docker login. Đó, mình phải chạy câu lệnh này. Đó. Username ở đây là không thay đổi nha, vẫn là AWS chứ không phải là cái tên username của mình. Mình phải để là AWS ha. Đó. Rồi chỗ này cần phải cẩn thận ha. Đó, phải đúng, coi chừng sai chỗ này ha. Đó,
mình phải sửa lại ha. Đó, lấy tới cái chấm cơm. Ok chưa? Rồi bây giờ mình sẽ copy cái đoạn này ha. Rồi, copy dán vô và thêm cái này tới đây thôi ha. Đó. Dán vô đây rồi enter. Rồi nó phải hiện login success vậy là mới được ha, lúc đó mình mới đẩy được cái image lên. Bây giờ mình đợi chút xíu. Rồi, có thể nhập ChatGPT nó bật hết lại nếu như mình sợ bị sai. Rồi, copy lại đi. Rồi, login success ha. Rồi, ok. Rồi, lúc này mình có thể đẩy cái image lên. Đó. Thì mình sử dụng Docker Push. Xong rồi cái tên image của mình ha. Thì cái tên ở đây mình sẽ lấy trong cái Docker image đó, lấy những cái đoạn này copy. Đó, bây giờ mình gọi là Docker Push ha, Docker Push. Rồi, copy cái này. Dán vô. Ok ha. Enter. Rồi. Đó là này nó thành công ha. Rồi mình lên trên trang web. Mình bấm vô cái repo của mình xem có chưa. Đó, nó đã có rồi nè ha. Nó đẩy lên thành công rồi đó. Đó. Rồi. Rồi, mình đã có. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ qua cái dịch vụ ECS để mình tạo cluster và cái service, cái task ha. Rồi, qua ECS. ECS. Rồi, mình bấm vô cluster. Rồi, mình create cái cluster ha. Đó. Mình đặt tên. Rồi. Rồi mình chọn là Fargate ha. Đó, Fargate. Rồi. Create. Ok. Rồi mình bấm vô nó ha, bấm vô cái cluster mình vừa tạo để mình tạo cái service cho nó. Đó. Mình đang ở tab service, mình sẽ create cái service cho nó ha. Rồi chỗ này trường hợp nó báo lỗi thì mình sẽ kiểm tra lại cái role. Ở đây mình không bị báo lỗi thì skip qua ha. Rồi. Rồi, không có báo lỗi. Ok, bây giờ mình sẽ định nghĩa cái task cho nó. Rồi, tiếp theo mình định nghĩa cái task ha, cái bot của nó. Thì cũng giống như bên K8s thì một bot có thể chứa một group nhiều container chia sẻ cùng một cái dịch vụ ha, ví dụ network. Thì ở bên ECS này nó cũng có một cái chức năng giống vậy, nó gọi là task definition. Đó. Thì ở đây mình sẽ định nghĩa thì thông thường thì một task thì nó sẽ chỉ chứa một container thôi, giống như là K8s là một bot chỉ có một container. Nó thông thường ở Rotion thì 90% là như vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ create cái new task. Rồi mình sẽ đặt tên ha. Ok. Rồi lên size là 3GB. Đó. Mình sẽ chọn cái show và memory cho cái bot này ha.
Rồi mình sẽ chọn nhỏ thôi, tại cái này cái web server nó chạy có hiện ra chỉ có một cái dòng thông báo vậy thôi ha. Thì mình chọn siêu là 025, RAM là 0.5, CPU 025, rồi yeah, 0.5, rồi 0.5, ok ha. Rồi kéo xuống, tiếp theo phần container setting ở đây. Rồi mình sẽ đặt tên ha. Thì một bot thường nó sẽ chứa một container, thì mình sẽ đặt tên của cái container này giống tên của cái task luôn ha. Đó, mình sẽ đặt tên giống. Rồi yes đây nghĩa gì ha. Đó, thì một lát nữa mình có giải thích ở đây. Đó, nếu mà yes thì nếu container này mà bị crash, bị dừng, thì toàn bộ cái task sẽ bị stop ha. Đó. Rồi cái này là gì? Private key authentication, nó liên quan tới là nếu ở đây mình không sử dụng cái hub, cái repo của Amazon mà mình sử dụng Docker hub hoặc là GitHub container, thì mình sẽ khai báo ở đây ha. Còn ở đây mình hãy dùng cái ECR của chính Amazon luôn, thì mình tắt đi ha. Đó. Rồi cái bot ở đây mình đang sử dụng là bot 3000 ha. Đó, mình sẽ sửa ở đây là bot 3000. Rồi ok. Rồi ở đây chữ web đi. Đó. Rồi cái phần này là cái phần URI, ở đây mình sẽ browse tới ha. Đó. Rồi mình sẽ chọn repo. Đó. Mình sẽ chọn nó cái file image của mình đấy. Rồi select, rồi mình đã có URI. Đó, thiếu gì nữa. Rồi cái này là research thôi. Ok. Rồi mình bấm create ha. Create. Đó, ở đây mình có giải thích ECR task define là nghĩa gì ha. Nó giống một group container. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo cái service. Rồi mình vô cluster, đây mình tạo ra rồi nè. Rồi mình vô cluster, bấm vô đây. Rồi tab service ha. Rồi bấm create. Rồi chọn cái task define hồi nãy mình tạo ra ha. Ok. Rồi service name đặt tên, rồi cứ để nó tự sinh ra đi, không sao hết. Rồi ok. Rồi lên size và gây ha. Lên size đó và gây ha. Rồi đã chọn này rồi, tên rồi. Rồi cái này thì size 1, có nghĩa là nó tạo ra một bot chứa một container. Nếu mình để 3 thì nó sẽ tạo ra 3 bot hoặc là 3 cái task đó, chứa 3 container. Ví dụ một cái task đi, mình khai báo có 2 container thì mình sẽ nhân lên ha. Ví dụ design là 2 thì 2 nhân 2 nó sẽ tạo ra 4 container. Nó đại khái vậy. Ở đây mình khai báo 1 thôi, ban đầu khai báo 1 ha. Rồi bước tiếp theo là networking ha. Ở đây nếu mà bạn nào lỡ tay mà bấm create thì mình sẽ chọn nó ha. Mình sẽ chọn nó rồi mình update lại ha. Ví dụ mình lỡ bên tay bấm create. Bây giờ mình muốn edit lại này sao? Thì mình vô cái service. Bấm vô cái service. Rồi bấm update ha. Đó. Lúc này mình sẽ làm tiếp được mình networking. Đó, bấm vô networking.
Rồi chọn VPC. Đó. Mình sẽ lấy lại VPC của bạn lắp trước ha, nó có sẵn những cái security group như là subnet. Đó, VPC. Rồi chọn VPC. Rồi subnet ở đây mình sẽ chọn public subnet ha. Đó, hoặc là private. Đó, nếu trong production thì mình sẽ chọn private. Thì lúc đó mình phải tạo cái NAT gateway. Thì thôi ở đây mình bài lắp này mình để public ha, thì coi như mình đỡ tốn tiền mình tạo cái NAT gateway. Đó. Rồi ở đây mình chọn public subnet. Đó. Ok, public subnet đây hôm bữa mình đã tạo ra 2 cái subnet con ha. Đó, một cái subnet. Đó. Rồi cái public subnet này là nó liên quan tới cái chỗ mình đặt cái máy Fargate đó, rồi nó chứa cái container này chạy. Đó, ví dụ mình để design là 2, thì ở đây mình chọn 2 public subnet, thì mỗi một public subnet này nó sẽ chạy một cái container. Đó, ví dụ nếu đây mình có chọn design là 2, mà ở đây mình chỉ chọn một subnet public thôi, thì 2 container nó sẽ cùng chạy trên một cái subnet này ha. Đó, nó sẽ không có H2. Đó. Đó, thì nói chung là nó ECS nó sẽ tự cân đối cái tài nguyên cho mình. Đó. Ok ha. Rồi ví dụ nếu mà design mà mình để là 4 đi, mà ở đây mình có 3 subnet, thì tất nhiên lúc đó thì sẽ có một subnet nó chạy 2, có subnet nó chạy 1 Fargate. Đó là khá vậy ha. Rồi mình đã chọn một cái subnet ha. Rồi security group, thì security group thì do mình đang chạy ở subnet, bây giờ mình sẽ test một chức năng là không có cái load balancer. Thì mình phải cần mở cái bọt 3000 đúng không. Đó, thì ở đây có thể tạo một cái security group mới để cho phép cái bọt 3000 để mình test trước nha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tạo cái security group mới. Rồi mình chọn VPC của mình đặt tên. Rồi ví dụ ở đây là ECS ha. Rồi security group, rồi đặt đáp. Rồi ok, rồi mình sẽ tạo cái rule inbound. Đó, cho phép cái bọt 3000 ở đây. Rồi, anywhere. Ok ha. Rồi lát mình test. Rồi mình sẽ rời dây. Rồi mình có ha bọt 3000. Ok ha. Rồi mình sẽ quay lại đây. Mình sẽ chọn cái refresh đó. Rồi mình sẽ chọn cái ECS. Có chưa? Đây ECS có nè. Rồi mình chọn ha, mình bỏ này đi, bỏ default đi, ECS. Rồi giờ mình sẽ auto assign cái IP vô ha, để lát mình test luôn. Đó. Đó. Rồi trước tiên mình sẽ test ở cái public và không có load balancer. Rồi ok, bây giờ mình update. Rồi coi nó tạo chưa ha. Đó. Rồi giờ mình sẽ kiểm tra coi cái IP public là bao nhiêu để mình chỉ cập vô test ha. Rồi cái tab là task ha. Rồi tab là task nè. Rồi chọn task networking. Rồi cái nào mới nhất 34 giây là cái này cái cũ ha, cái này mình update lại nè. Đó, bấm vô đó. Rồi tiếp theo public IP networking. Đây public IP ha.
rồi mình bấm open. Rồi mình phải sửa lại chút xíu, port 3000 HTTP ha, chứ không phải HTTPS. Port 3000 HTTP chấm xuyệt xuyệt. Đó, ok, thành công ha. Rồi như vậy là cái container của mình đã chạy thành công. Đó. Ok, rồi bây giờ mình sẽ qua cái bước là mình tạo cái load balancer ha, để mình test ha. Rồi mình đóng này lại. Rồi. Rồi, bây giờ đã tạo cái load balancer. Thì đầu tiên ở trong cái security group này mình cũng thêm một cái rule nữa để cho phép traffic từ cái load balancer nó chạy qua ha. Mình sẽ bấm F ở đây. Rồi, port 3000. Ok ha. Đây mình sẽ chọn cái security group load balancer là cái trước mình tạo đó. Rồi mình lưu lại ha. Rồi muốn biết là cái trước đó mình tạo là cái gì, rồi mình bấm vô, rồi mình kiếm cái load balancer. Đây inbound edit. Rồi cho phép HTTP ha, truy cập port 80 vô cái IP và public của cái load balancer nè. Đó, thì traffic từ hàng này thì nó sẽ được allow chuyển qua cái traffic của cái security group kia ha. Đó là cái ấy. Rồi bây giờ mình giống bài lab trước, cũng tạo cái load balancer ha. Mình phải tạo cái group target group được trước đó. Rồi ok, mình sẽ chuyển qua giao diện của EC2 ha. EC2 mình đang ở đi EC2 mình nè. Rồi mình kéo xuống ha. Rồi tạo target group. Rồi target group đây. Rồi mình sẽ chọn là IP address ha. IP address. Rồi đặt tên. Target group là gì, đặt tên gì ha. Rồi đặt tên cái ECS target group, ví dụ vậy. Rồi ở đây cái container mình chạy port 3000, phải sửa đây là port 3000 ha. Đó, cái group ok. Rồi chọn đúng cái VPC của mình ha. VPC HTTP1 giống y chang lần trước thôi. Rồi help chat này mình để default. Rồi mình net ha. Rồi chỗ này mình dùng IP address thì mình có thể remove này ra. Giờ mình không cần include nha, remove nó ra không cần include. Rồi net luôn. Rồi mình rồi dây. Ok, tiếp theo mình sẽ tạo tiếp tới load balancer ha. Mình sẽ rồi dây, mình sẽ chọn cái application rồi dây luôn. Mình qua đây. Rồi đặt tên load balancer ha. Rồi, ví dụ ECS LB. Rồi, chọn cái VPC của mình. Ok chưa? Rồi mấy bạn nhớ không, load balancer thì mình phải đặt ở hai cái public subnet ha. Bây giờ mình chọn coi cái nào là public subnet. Rồi đây là một cái public subnet nè, chọn public subnet. Cái này có public không? Cái này có private ha, là không phải. Cái này ok, có public nè. Đó, chọn public. Rồi nhớ nha. Rồi security group là mình chọn cái LB security group ha. Đó, này đi. Rồi listen. Đó, cái này là port 80 ha. Load balancer ở ngoài vô, như là người dùng truy cập vô cái load balancer này từ cái port 80. Đó. Rồi nó sẽ chuyển qua cái target group gì. Đó.
chọn cái tay group đây đó. Rồi tổng số 1 ha, rồi chia đều, nó đo Rubik chia đều, rồi đây rồi tiếp theo mình sẽ chỉnh apply cái load balancer này lên cái ECS của mình ha. Rồi mình quay lại cái ECS đó, mình quay lại cluster, vô cluster, rồi mình vô cái service của mình ha đó, bấm update đó. Rồi mình sẽ kéo xuống cái phần load balancer đây, load balancing option nè, bung nó ra, chọn load balancing đó. Rồi load balancer, rồi mình sẽ chọn là application load balancer ha. Rồi container 3000 có sẵn, buộc là chọn load balancer, chọn cái load balancer mới tạo, rồi listen đó, 80 đó, là group có sẵn hết rồi đó, chọn luôn, rồi xong ha đó. Đó, y chang. Rồi mình bấm relay, rồi update ha, update rồi. Rồi bây giờ mình đợi thôi, có cái load balancer này là nó đã tạo ra cái nó active chưa ha đó. Thì nó active rồi mình mới sử dụng được ha, còn nó chưa active mình phải đợi một xíu thì đó mình mới lấy cái DNS name để mình dán ở đây ha, để mình truy cập. Đây, new set nè, CPU, memory, xong chưa? Rồi, active rồi ha, rồi mình bấm vô nó, rồi có DNS name, rồi chọn nó luôn, rồi dán ở đây ha. Đó, ok. Rồi lúc này là đang load balancer, nhưng mà hiện tại là mình chỉ có một container thôi, thì nó cũng chỉ có một chip chỉ đẩy trực tiếp cho nó thôi, không có đẩy vô cái máy khác ha. Rồi, bây giờ mình sẽ tìm hiểu tiếp tới phần scale đó. Thì scale thì có hai loại, một loại manual ha, đó là bây giờ mình thử chỉnh cái design lên là 3 rồi mình coi thử ha. Rồi cũng update service lại ha. Rồi tới phần design đây mình chọn là 3 rồi, ok, update. Rồi bây giờ mình đợi ha. Rồi admin, ok. Rồi mình kéo ở đây ha. Rồi ở đây mình đã design là 3 thì coi như là mình có 3 cái task, mà mỗi cái task thì chỉ có một container, thì tương này có 3 cái container ha. Đó. Rồi 3 container này, nhưng mà mình có 2 cái public subnet để mình gán cho 3 cái container, đúng không? Thì ở đây mình sẽ thấy là có 2 cái container sẽ chạy trên cái data center là 1A,
các còn lại sẽ chạy trên 1C ha. Đó, nó sẽ tự phân bổ tài nguyên. Đó. Ví dụ design mình để là 4 thì nó sẽ chia ra 2 trên này, 2 trên kia, cái vậy ha. Đó, ở đây mình sẽ thấy đó, lúc này đây là có round robin nè. Nhưng mà do 2 trang web này nó có cùng một cái nội dung, thành ra mình sẽ không biết được là nó đang đẩy vô cái con container nào ha. Đó, đại khái vậy. Đó, đây mình sẽ thấy đó, mình vô task này, chọn task. Đó, chọn task này. Đó, mình đã thấy ha. Đó. Đó. Ứng với cái task này có một container. Đó. Cái task này có cái container. Đó. Đó. 3 design ha. 3 running rồi. Đó, ok ha. Đó. Set ha. Đó. Rồi, còn auto scaling là sao? Đó, thì mình sẽ vô là cái service, update service. Đó. Rồi lúc này mình kéo xuống cái phần auto scaling, mình buông ra. Đó. Chọn vô đây. Rồi mình sẽ khai báo minimum cái task, ví dụ 1 là tỏ ra là 4 task ha. Đó. Rồi mình sẽ tạo cái policy dựa trên cái gì để nó scale lên cho mình. Ví dụ mình sẽ tracking theo cái CPU. Đó, ví dụ mình policy name mình đặt tên gì đây, test đi. Đó. Rồi ở đây mình sẽ chọn CPU. Đó. Đó, ví dụ mình chọn CPU mình để giá trị là 70. Đó. Rồi ví dụ scale in scale out mình để, ví dụ mình để đây là 60 30 thì ý nghĩa gì ha. Đó, ví dụ đây mình giải thích. Rồi ECS nó sẽ cố giữ cái mức trung bình bên mức 70. Nếu mà nó cao hơn 70 thì nó sẽ tăng cái số lượng container lên ha. Tăng cái task nó sẽ tăng cái số lượng container lên. Dưới 70 thì nó sẽ giảm số lượng container. Rồi cái thời gian này là cái gì? Đó, thời gian này ví dụ là scale down. Đó. Thì khi mà nó tăng lên đó, thì trong 60 giây tiếp theo nó sẽ không scale out thêm nữa ha. Nó phải đợi tiếp. Đó, phải đợi tiếp. Rồi scale in cũng vậy ha. Khi mà nó CPU nó giảm xuống rồi, trước khi mà nó giảm từ 3 task xuống 2 task thì nó phải chờ 300 giây ha. Đó, phải khái vậy. Rồi. Đó. Mình bấm đây xong rồi mình ví dụ mình turn off đây là khi mà nó tăng lên thì nó sẽ không giảm lại ha. Ví dụ mình muốn vậy. Đó. Mình để 60 300, bấm update. Đó. Rồi trên đây là nó có một cái tick for new deployment, là nó giống như bên K8S, nó có chức năng là redeployment đó. Ví dụ khi mà mình có thay đổi gì về cái file image thì mình sẽ chọn đây ha, để nó download cái image về lại ha. Còn nếu mình image mình không có gì thay đổi thì mình cũng không cần new deployment chỗ này. Đó. Ok, bây giờ mình bấm update ha. Rồi, coi như bài lab của mình đã xong rồi đó. Đó. Thì cái kiến thức quan trọng mình cần hiểu đó, về ECS, Fargate là EC2 đó, cái loại dịch vụ serverless là dịch vụ server khác nhau như thế nào ha. Rồi. Đó. ECS thì có thể hiểu nó là K3S ha, còn EKS là nó tương ứng với lại K8S đó. Đó. Đó, task là bằng container đang chạy ha, ví dụ một task, một app container. Rồi, các bạn có thể đọc thêm cái chỗ này để hiểu ha. Rồi bây giờ xong lab rồi thì mình phải tiến hành mình xóa những cái service mình đã cài để tránh bị mất phí ha. Rồi ok, hy vọng sau bài lab này các bạn sẽ hiểu được cái container mà sử dụng ở trên Amazon thì nó như thế nào ha. Rồi hẹn các bạn bài lab kế tiếp, mình sẽ làm bài lab liên quan tới cũng container nhưng mà liên quan tới CI/CD kết hợp với lại GitHub. Ok, rồi bye bye các bạn nha.